Cộng sự đồng thấp 7 đoàn kết chung sức chung lòng cùng nông thôn mới chỉ làm thay đổi phần nào nông thôn mà còn nâng cao đời sống người dân. Thì thu nhập bình quân đầu người của xã Rio là dây cải cách tiêu chuẩn tốt hơn. Trong một báo cáo của Quốc hội, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc nêu rõ, hai bên đều đang phân công sẽ tiến hành hai cuộc tập trận giải pháp Hàn Quốc và người bảo vệ tự do Ương nhằm phát triển chiến lược và ý tưởng tác chiến 4D để phát hiện, đánh chặn, tiêu diệt và tự vệ trước các mối đe dọa tên lửa của Triều Tiên. Tuy nhiên, báo cáo này không đề cập đến thời gian cụ thể cho hai cuộc tập trận tập trận nội địa mang tên Đại Bàng Đông. Trước đó vào hôm cho đến sau Olympic Rio